Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trailer tập 206 mở ra hình ảnh Đường Tam đứng giữa không trung, toàn thân được bao phủ bởi kim sắc quang mang. Giao chiến với hàng ma đấu la vẫn chưa kết thúc, khiến hắn đã phải xuất ra vũ khí của thần. Rõ ràng, hàng ma đấu la là một đối thủ vô cùng mạnh mẽ khi hắn đã xuất ra cả Hạo Thiên Chùy cùng các loại kỹ năng lĩnh vực vẫn không thể đấu lại ông, mãi cho đến khi Tam Xóa Kích hiện thân mới có thể trấn áp và làm trọng thương vị phong hào đấu la 96 cấp này. Phải biết rằng Tam Xóa Kích mang sức nặng 10 vạn 8.000 cân, nếu không may tuột khỏi tay Đường Tam, có lẽ Tây Lỗ Thành này cũng tan thành mây khói. Thực lực cận thần 99 cấp tuyệt thế đấu la như ba tái Tây vẫn hết sức mới có thể khiến thanh vũ khí này nhúc nhích được một chút, thì hàng ma đấu la làm sao đủ khả năng đối chọi lại với công kích đến từ kiện thần khí này đây? Hàng ma đấu la không biết là vinh dự hay đen đủi khi được là người đầu tiên nếm mùi Tam Xóa Kích của Đường Tam. Hiện tại, Đường Tam mới chỉ 85 cấp, dĩ nhiên chưa thể phát huy ra 100% công lực của thanh kích này, nhưng là cũng đã lợi hại đến vậy. Bằng vào việc khiến hàng ma đấu la trọng thương, Đường Tam đã giải quyết được một mối lo đáng ngại cho Thiên Đấu Đế Quốc. Phải biết rằng trong giao chiến, một phong hào đấu la có thể so với hàng nghìn tên lính binh đoàn. Và bằng một cách kỳ diệu nào đó, vị trưởng lão mang võ hồn Bàn Long Côn của Vũ Hồn Đế Quốc đã chạy thoát được khỏi sự truy sát của Đường Tam. Tại nghị sảnh Võ Hồn Điện, dù đã bị trọng thương không hề nhẹ, nhưng xui rủi thế nào, hắn lại chạm mặt Thiên Nhận Tuyết. Biết tin hắn bại dưới tay Đường Tam, Thiên Nhận Tuyết vô cùng tức giận, nàng còn phóng công kích về phía hắn như một loại trừng phạt, rồi bắt hắn cảm nhận sức mạnh của nàng với Đường Tam, ai mạnh hơn ai. Nhưng là một kích này đã khiến hàng ma đấu la ngã quỵ xuống đất và bất tỉnh nhân sự. Thiên Nhận Tuyết từ khi biết Đường Tam đã trở về, trong lòng nàng tuôn trào dâng một cảm giác khó tả. Thiên Nhận Tuyết xuất hiện với 6 cánh thiên sứ sau lưng, vô cùng kiều diễm. Khuôn mặt diễm lệ của nàng giờ đây có phần ảm đạm lạnh lẽo. Hiện tại, nàng đã tiến vào khảo hạch thứ 8 của Thiên Sứ Thần. Không lâu nữa, khi nhiệm vụ này kết thúc, mọi ân oán giữa nàng và nam nhân kia sẽ được thanh toán luôn một thể. Đối với Đường Tam, một phần nàng tán thưởng hắn, nhưng cũng là rất mong chờ một cuộc chiến ngang tài ngang sức với hắn. Chỉ khi đánh bại được hắn, dục vọng trong lòng nàng mới có thể giải tỏa. Từ sau lần thất bại dưới tay Đường Tam, trong lòng nàng vẫn luôn bị ám ảnh bởi điều này. Vì vậy Thiên Nhận Tuyết khi nghe tin thuộc hạ của mình bại dưới tay Đường Tam, một lần nữa chỉ trệ đi kế sách hơn 10 năm của mình, sự đố kỵ trong đôi mắt càng thêm sắc sảo. Cũng trong lúc này, tại một địa phương khác, hình ảnh cho thấy bóng lưng Hồ Liệt Na đơn độc giữa màn đêm u tối. So sánh với nguyên tắc của chuyện, rất có khả năng nàng đang gặp nguy hiểm. Tại nơi đây, nguy cơ cao là Hồ Liệt Na sẽ chạm mặt sát lục Trì Vương và bị chịu sự truy sát đến từ vị cao thủ mang thần niệm tà ác kia. Cuộc chiến giữa ba đại đế quốc lúc này dường như đã có sự chênh lệch. Trước cổng Tây Lỗ Thành, phe đội quân Vũ Hồn Đế Quốc đã bị thất thế. Khi hàng ma đấu la chạy thoát, những binh sĩ kia cũng bỏ mạng, thì chỉ còn sót lại Hỏa Diễm cùng Tàng Nguyệt. Sau màn con bác đầy kịch tính với sự trở lại của thất quái, cả hai cũng bị thương không hề nhẹ. Sắc mặt Hỏa Diễm lúc này trở nên vô cùng khó coi. Trong tình thế đình chiến hiện tại, đây là lúc Hoàng đế Tuyết Băng cùng quốc vương của Tinh La Đế Quốc chính thức tiến vào phòng nghị sự để luận bàn đối sách liên minh. Ở phía hậu cần do Bạch Trầm Hương tiếp nhận quản sự đã xảy ra vấn đề, nàng một lần nữa kiểm kê lại vũ khí đồng môn trước khi giao lại cho Thiên Đấu Đế Quốc. Phải biết rằng những loại vũ khí này vẫn chưa chính thức xuất hiện trong cuộc chiến cho đến hiện tại. Uy lực của những ám khí này tuyệt nhiên không thể xem thường, nó có lẽ sẽ khiến cho đội quân Vũ Hồn Đế Quốc không kịp trở tay. Bởi vậy, trước khi cuộc chiến tiếp theo nổ ra, không thể xảy ra bất cứ sai sót gì. Lần này, sự trở lại của thất quái là điều mà chính Bỉ Bỉ Đông cũng không thể lường trước được. Bị rơi vào thế hạ phong ngay lần đầu xuất quân, chắc chắn Bỉ Bỉ Đông sẽ không chịu ngồi yên. Và theo như mình dự đoán, trong những tập tiếp theo, Bỉ Bỉ Đông sẽ tiến vào tình đấu đại xâm lâm liệt sát hồn hoàn của hai loại hồn thú Đại Minh và Nhị Minh để gia tăng cho hồn hoàn thứ 8 và 9 ở võ hồn thứ 2, vệ hồn chu hoàng của nàng. Đây cũng là để thăng một phần nắm chắc trong cuộc đối đầu tiếp theo. Sau trận chiến này, có lẽ hợp đồng liên minh giữa Thiên Đấu cùng Tinh La Đế Quốc sẽ được ký kết. Sức mạnh mà 7 con quái vật vừa comeback phát uy ra khiến hết thảy mọi người kinh hãi. Mình tin chắc chắn điều này tác động không nhỏ đến sự quyết định của Đế Vương Tinh La. Đến đây thì cũng hết tập 206 Đấu La Đại Lục. Mặc dù thời lượng phim có hơi ngắn so với bình thường, nhưng là cũng rất hay và gay cấn đúng không các bạn? Video còn nhiều thiếu sót, rất mong nhận được sự góp ý của tất cả các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.